Vâng, chào mừng bà con và các bạn đang theo dõi bài phân tích chuyên sâu của chúng ta về dinh dưỡng cây trồng. Bà con biết không, trong quá trình đi thăm vườn và nghiên cứu sinh lý cây trồng nhiều năm qua, tôi thường xuyên bắt gặp một câu chuyện thế này. Bà con cứ hình dung nhé, ở cùng một vùng đất, có hai bác nông dân trong cùng một loại cây, tuổi cây bằng nhau. Bác thứ nhất thì theo thói quen cũ, vác nguyên một bao phân hóa học 50 kg đổ ập xuống gốc cây ngay trong một lần bón cho nó tiện công. Thế nhưng bác thứ hai lại lấy đúng lượng phân đó, không thêm bớt một lạng nào, nhưng bác ấy chịu khó chia nhỏ làm 5 phần, đem pha thật loãng với nước và đều đặn tưới 10 ngày một lần. Rõ ràng là cả hai bác tốn cùng một số tiền mua phân, nhưng cái kết quả sau 30 ngày thì lại hoàn toàn trái ngược nhau bà con ạ. Vườn của bác thứ nhất, lá bắt đầu vàng khe, rụng trái non lả tả, bới lớp đất lên thì rễ khô quéo lại. Trong khi đó, vườn của bác thứ hai thì đọt non vọt lên mập mạp, xanh mướt, bới đất lên là thấy rễ tơ bung trắng xóa, bám chặt vào đất. Vậy thì, cốt lõi vấn đề ở đây là gì? Điều gì đã thực sự xảy ra dưới lòng đất khi chúng ta bón phân? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách tường tận câu chuyện này. Câu hỏi đặt ra là, tại sao bón nguyên bao phân, cung cấp thật nhiều dinh dưỡng mà cây lại chết? Thực ra, một trong những lầm tưởng tai hại nhất trong tư duy canh tác truyền thống của nhiều người chính là việc chúng ta coi gốc cây như một cái kho chứa. Mình cứ nghĩ nôm na là thôi cứ nhét đầy thức ăn vào đó, rồi cây nó sẽ từ từ dùng dần. Nhưng không phải vậy đâu bà con. Cây trồng nó là một cơ thể sống, nó có nhịp sinh học và có giới hạn chịu đựng vô cùng nghiêm ngặt, y hệt như con người chúng ta vậy. Việc đổ ập một lượng lớn phân bón vô cơ, đặc biệt là các dòng NPK, đạm hay kali xuống gốc cùng một lúc, nó không khác gì việc ép một người bình thường phải ăn hết khẩu phần cơm của cả một tháng chỉ trong một bữa duy nhất. Bà con thử nghĩ xem, làm sao mà tiêu hóa nổi? Kết quả chắc chắn không phải là no nê mà là ngộ độc và bội thực ngay lập tức. Nhìn vào kết quả thực tế của các thử nghiệm đối chứng 30 ngày ngoài đồng ruộng, chúng ta mới thấy sự khác biệt nó khủng khiếp đến mức nào. Ở phương pháp bón dồn dập, bà con sẽ thấy một thảm cảnh để lại dưới lòng đất. Hệ rễ tơ, nơi mà chúng ta vẫn ví von là cái miệng của cái cây để hút dinh dưỡng, nó đã chuyển sang màu nâu đen, khô quéo và thối rữa hoàn toàn. Khi cái miệng bị mù, bị hỏng, thì hệ lụy kéo theo phía trên cành là lá ràng úa và rụng lả tả. Trái lại, khi nhìn sang phương pháp chia nhỏ phân bón và hòa nước tưới nhiều lần, hệ rễ tơ phát triển vô cùng mạnh mẽ, trắng xóa, mọc tua tủa đâm sâu vào lớp đất tơi xốp. Nhờ bộ rễ khỏe mạnh này mà cây vương cây đọt mọc rộ, tràn đầy sức sống. Thực chất, sự khác biệt một trời một vực này không phải là phép màu gì cả, mà nó xuất phát từ những quy luật vật lý và sinh học căn bản nhất của tế bào mà chúng ta sắp tìm hiểu ngay sau đây. Bước sang phần thứ nhất, chúng ta sẽ đi sâu vào thảm họa của việc bón dồn dập và một hiện tượng vật lý tàn khốc dưới lòng đất mang tên áp suất thẩm thấu ngược. Bà con biết không, khi rải một lượng lớn phân hóa học xuống gốc cùng một lúc, về mặt bản chất, chúng ta đang vô tình tạo ra một quả bom sinh học ngay tại vùng rễ. Tại sao lại nói như vậy? Về cơ bản, phân vô cơ chính là các loại muối khoáng. Khi bà con bón một lượng lớn, hạt phân tan ra trong đất sẽ tạo thành một môi trường có độ mặn vô cơ cực cao, bao quanh vùng rễ, đẩy cái gọi là chỉ số muối xót rễ lên mức báo động đỏ. Lúc này, quy luật vật lý bắt đầu vận hành. Theo nguyên tắc thẩm thấu trong tự nhiên, nước luôn luôn di chuyển từ nơi có nồng độ muối thấp sang nơi có nồng độ muối cao để cân bằng lại. Khi bón dồn dập, dung dịch đất bên ngoài mặn hơn rất nhiều so với phần dịch bên trong tế bào rễ, và hệ quả tất yếu là hiện tượng áp suất thẩm thấu ngược lập tức xảy ra. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là nước bị hút ngược từ bên trong tế bào rễ trào ra ngoài đất. Cây trồng của chúng ta, ngay giữa một vùng nước chứa đầy phân bón, lại đang bị vắt kiệt nước và chết khát một cách đau đớn nhất. Vậy thì cái quá trình chết khát do sốc phân bón này nó diễn ra như thế nào? Nó đi theo các bước hủy diệt rất cụ thể thưa bà con. Bước đầu tiên, như chúng ta vừa phân tích, nồng độ muối bao quanh rễ tăng vọt lên. Tiếp theo ngay sau đó, hiện tượng co màng sinh chất tế bào rễ lập tức xảy ra do cái áp suất thẩm thấu ngược rút cạn nước. Bà con cứ tưởng tượng một tế bào rễ non nớt, nó đang căng mọng nước như một quả nho tươi vậy. Khi bị rút hết nước ra ngoài, nó xẹp xuống, teo tóp lại y hệt như một quả nho khô. Lớp màng sinh chất bên trong bị bóc tách, rách toạc khỏi vết tế bào cứng bên ngoài. Đến bước thứ 3, những cái đầu rễ tơ trắng muốt, non nhớt sẽ bị cháy khô, chuyển sang màu đen kịt. Dân gian mình hay gọi đơn giản là ngộ độc phân bón hay sót rễ đấy ạ. Và cuối cùng, khi bộ rễ đã bị phá hủy tàn tạ, phần thân phía trên không có nước, héo rũ xuống. Các loại nấm bệnh cơ hội dưới đất nhân lúc rễ yếu sẽ xâm nhập gây thối rễ diện rộng. Và để tự cứu lấy sinh mệnh của mình, cây mẹ buộc phải trút bỏ, làm rụng hàng loạt trái non đang mang. Sang phần thứ 2, chúng ta sẽ bóc tách về bản chất, cách dễ hấp thụ dinh dưỡng và con đường thất thoát. Trả lời cho câu hỏi, tại sao bón càng nhiều một lúc lại càng làm thủng túi tiền của bà con nhanh hơn? Mời bà con nhìn vào con số này, 50 đến 70%. Vâng, bà con không nghe nhầm đâu. Đây chính xác là tỷ lệ tiền mua phân bón vô cơ bị ném qua cửa sổ một cách oan uổng mỗi khi chúng ta áp dụng lối canh tác cũ. Đổ ập cả bao phân một lúc xuống gốc cây.
Sự lãng phí khủng khiếp này phải khẳng định rằng nó không hề liên quan đến việc bà con mua phải phân bón giả hay phân bón chất lượng kém, mà nó hoàn toàn đến từ sai lầm trầm trọng trong kỹ thuật và tư duy bón phân. Vậy thì nếu cây không ăn hết, khối lượng phân bón khổng lồ đó nó đã bốc hơi đi đâu? Thực tế phũ phàng dưới góc độ khoa học đất là thế này. Khi phải nhận một lượng phân quá lớn cùng lúc, cây trồng có cố gắng đến mấy thì tối đa cũng chỉ ăn được vỏn vẹn 20 đến 30% mà thôi. Phần còn lại thì sao? Khoảng 40% lượng phần dư thừa, khi gặp nước tưới hoặc những cơn mưa lớn, sẽ phải chịu sự rửa trôi dinh dưỡng. Có nghĩa là những hạt muối vô cơ hòa tan này bị dòng nước dội thẳng tuột xuống tận những tầng nước ngầm sâu hun hút, nơi mà rễ cây hoàn toàn không thể với tới để hút được nữa. Rồi khoảng 30 đến 40% còn lại, đặc biệt là đối với các loại phần đạm như ure, khi nằm phơi hớ trên mặt đất dưới tác động của nhiệt độ mặt trời chói chang, nó sẽ bị chuyển hóa thành khí đạm bay hơi, nó bốc thành khí ammoniac và tan biến thẳng lên bầu trời. Thành ra, tiền mồ hôi nước mắt của bà con bón xuống đất, nhưng cuối cùng lại trôi tuột xuống nước ngầm và bay hết lên không trung. Để chống lại sự lãng phí triệt để đó, rễ cây thực chất có một cơ chế uống phân qua màng tế bào vô cùng tinh tế, hoạt động theo dạng hút các ion khoáng. Nhưng cơ chế này nó đỏng đảnh lắm. Nó đòi hỏi 3 bước điều kiện rất nghiêm ngặt. Bước 1, nồng độ muối phân bón trong dung dịch đất bắt buộc phải luôn được duy trì ở mức thật loãng, thật êm dịu, không được vượt quá ngưỡng an toàn. Khi điều kiện này được đáp ứng thì chuyển sang bước 2, cơ chế bơm năng lượng màng tế bào của rễ cây sẽ được kích hoạt tối đa công suất. Màng tế bào lúc này không phải là tấm bọc biển thụ động ngấm nước đâu bà con, mà nó là một cỗ máy thông minh, chủ động dùng năng lượng để vươn ra bắt lấy các ion khoáng chất. Và nhờ đó ở bước 3, hệ thống máy bơm sinh học này sẽ bẫy và hút trọn lẹn từ 80 đến 90% lượng ion dinh dưỡng có trong đất, gần như không để lọt một giọt nào ra ngoài môi trường. Chính vì hiểu được cơ chế khắt khe này của bộ rễ, chúng ta sẽ bước sang phần 3 để thấy được sức mạnh tuyệt đối của kỹ thuật chia nhỏ phân, hay tôi thường gọi vui là kỹ thuật ăn dặm nhả chậm. Ưu điểm lớn nhất mang tính chất cốt lõi của việc chúng ta chịu khó pha loãng phân và bón định kỳ thành nhiều lần là nó khớp một cách hoàn hảo với nhịp sinh học ăn phân của cây. Cái này dễ hiểu lắm, giống hệt như con người chúng ta, mình khỏe mạnh, hấp thu tốt là nhờ ăn 3 bữa đều đặn mỗi ngày, lượng vừa đủ. Chứ không có ai nhịn đói cả một tháng trời rồi một ngày đẹp trời ngồi ăn dồn một bữa tiệc thịt cá khổng lồ cả, chắc chắn là sẽ nhập viện mổ dạ dày. Cây cũng vậy thôi. Khi bà con bón chia nhỏ ra, nồng độ phân trong đất tuyệt đối không bao giờ vượt qua được ngưỡng gây sốc muối. Rễ cây không hề bị áp lực thẩm thấu ngược bóp ngang. Nhờ đó, cái bơm năng lượng màng tế bào cứ thế hoạt động bền bỉ, êm ái, ngày đêm âm thầm bòn mót, tối ưu hóa triệt để từng giọt dinh dưỡng mà bà con chăm vào. Chứ dừng lại ở đó, một tác dụng thần kỳ khác của phương pháp chia nhỏ phân mà ít người để ý tới, đó là khả năng bảo vệ sức khỏe của cả một hệ sinh thái cấu trúc đất. Việc bón phân ồ ạt từng cục lớn sẽ từ từ biến đất vườn thành một khối vô cơ chai cứng, nén dẻ. Cái nồng độ sốc muối đó đủ sức tiêu diệt toàn bộ dung dế và đặc biệt là làm chết sạch các chủng nấm đối kháng sinh học dưới nòng đất. Ngược lại hoàn toàn, khi mình đưa phân xuống với nồng độ cực loãng, nó lại trở thành một tấm khiên an toàn, bảo vệ nguyên vẹn hệ vi sinh vật có lợi trong đất. Lực lượng vi sinh vật dồi dào này chính là những công nhân mẫn cán giúp phân giải chất hữu cơ, cải thiện đáng kể sức giữ phân của đất. Đất nhà bà con giờ vậy sẽ luôn duy trì được độ tơi xốp, giữ ẩm tốt qua từng mùa vụ. Vậy thì, gắn kết những lý thuyết vật lý sinh học này vào bài toán kinh tế thực tế của nhà nông thì sao? Phương pháp chia nhỏ hoàn toàn đánh bại lối canh tác cũ. Nhiều bà con bảo, ôi da, chia nhỏ thế thì tốn công chết. Đúng, bón dùng dập một lần thì tốn ít công rại hôm nay thật đấy. Nhưng bà con lại nướng sạch gấp đôi tiền mua phân, rồi vài tháng sau lại xót xa bỏ ra tiền triệu đi mua các loại thuốc bảo vệ thực vật để chữa bệnh cháy rễ, vàng lá, nấm bệnh do cây suy yếu, tính ra lỗ nặng. Trong khi đó, việc chia nhỏ nhiều nhần, đặc biệt là khi kết hợp hòa với nước tưới, nó giúp bà con tiết kiệm nhìn thấy ngay lập tức 30 đến 40% tiền mua phân bón. Không những thế, cây trồng ăn từ từ nên xanh rất bền bỉ, cơi đạt vọt lên mập mạp, bộ rễ lúc nào cũng trắng tinh khỏe mạnh. Cái chút công sức tăng thêm hoàn toàn xứng đáng với dòng tiền khổng lồ mà bà con giữ lại được trong túi. Và nếu bà con lo lắng về vấn đề nhân công, thì trong phần 4 này, chúng ta sẽ tìm hiểu về bước tiến hóa công nghệ giúp giải quyết triệt để vấn đề đó, phân giải phóng chậm và hệ thống tưới nhỏ giọt. Vũ khí công nghệ đầu tiên mà khoa học nông nghiệp mang lại là công nghệ phân giải phóng chậm. Về bản chất lõi bên trong, nó vẫn là những hạt phân NPK thông thường thôi. Nhưng cái hay là các nhà khoa học đã khoác lên mỗi hạt phân một lớp vỏ bọc tinh vi bằng polymer sinh học hoặc là lưu huỳnh. Nhờ lớp áo giáp này, khi bà con rải xuống đất gặp nước, hạt phân nó không vỡ òa tan ồ ạt ra cùng một lúc. Lớp vỏ chỉ cho phép dinh dưỡng từ bên trong rỉ ra từng ly từng tí một, thẩm thấu một cách chậm rãi vào đất trong suốt nhiều tháng trời.
Điều này đảm bảo nồng độ muối quanh rễ luôn ở mức cực kỳ thấp, triệt tiêu hoàn toàn hiện tượng cháy rễ hay sự rửa trôi dinh dưỡng khi mưa lớn. Mình rải một lần nhưng cây lại được ăn dặm rỉ rả suốt cả mùa. Vũ khí tối tân thứ hai dành cho các nhà vườn quy mô lớn là công nghệ hòa nước tưới qua hệ thống nhỏ giọt. Bằng cách lắp đặt một bộ châm phân trung tâm vào đường ống dẫn nước chính, mỗi khi bà con bật bơm tưới, một lượng phân bón cực kỳ chuẩn xác đã được tính toán loãng vừa đủ, sẽ được hòa tan đều và dẫn thẳng đi đến tận từng đầu rễ tơ của từng gốc cây. Hệ thống này đưa dinh dưỡng đến đúng nơi cây cần, đúng chỗ dễ hút và đúng liều lượng sinh lý. Nó giải phóng hoàn toàn sức lao động, giảm thiểu gần như bằng không các chi phí nhân công vác bao giải phân nặng nhọc dưới trời nắng nóng. Và giá trị cốt lõi nhất, nó ngăn chặn triệt để mọi rủi ro sốc phân hay ngộ độc vô cơ cho vườn cây của bà con. Ở phần 5, chúng ta cần thẳng thắn nhìn nhận và bóc trần một lầm tưởng vô cùng tai hại, vẫn còn ăn sâu vào nếp nghĩ của nhiều người, đó là tư duy gửi phân trong đất. Khi đi thăm vườn, không ít lần tôi vẫn nghe bà con đinh ninh nói rằng cứ rải thật nhiều phân xuống đất một lần cho tiện công, cây nó chưa ăn hết thì phân vẫn nằm đó, rồi mai mốt nó rỉ rả ăn dần cũng chẳng mất đi đâu. Xin thưa với bà con, đây là một tư duy hoàn toàn sai lệch về mặt khoa học. Phải khẳng định một sự thật phũ phàng thế này. Đất vườn của chúng ta không phải là một chiếc két sắt an toàn tĩnh lặng. Nó cũng không phải là chiếc tủ lạnh để bà con bảo quản thức ăn thừa vô thời hạn. Phân bón vô cơ khi rải xuống nền đất ngoài tự nhiên, nếu rễ cây không kịp hút ngay lập tức, thì ngay dưới tác động của hệ vi sinh vật kháo đói, của nắng, của gió, của mưa, hạt phân đó sẽ tan rã, rửa trôi và bay hơi sạch sẽ chỉ trong thời gian ngắn. Không có bất kỳ một hạt phân hóa học nào có đủ kiên nhẫn nằm nguyên vẹn ở đó để chờ rễ cây nhà bà con đến ăn cả. Từ cái làm trưởng tai hại đó, nó kéo theo một loạt những thói quen thi công sai lầm chết người mà chúng ta cần phải cương quyết loại bỏ ngay. Thứ nhất, cấm kỵ tuyệt đối việc rải phân NPK hạt khô phơi lộ thiên trên mặt đất trơ trụi vào những ngày nắng gắt. Nắng nóng sẽ làm khí đạm bay hơi cực mạnh, vừa mất tiền, vừa sinh ra khí độc bốc lên táp làm cháy lá cây. Thứ hai, tuyệt đối không được bón phân quá sát vào gốc, cổ rễ. Chỗ đó là nơi nấm bệnh rất dễ xâm nhập gây thối lở cổ rễ. Hãy rải phân ở rìa ngoài theo hình chiếu tán lá, nơi có nhiều rễ tơ hút dinh dưỡng nhất. Và thứ ba, thói quen tệ hại nhất là rải phân xong mệt quá bỏ về không tưới nước. Bắt buộc rải phong là phải tưới đẫm ngay lập tức để hòa tan phân, xả mặn, đưa dinh dưỡng ngấm xuống ớt, tránh hiện tượng cháy rễ sinh mặt và thất thoát đạm do bay hơi. Vậy thì làm thế nào cho đúng? Phần 6 này, chúng ta sẽ cùng phác thảo một phác đồ chia nhỏ phần mang tính thực chiến, áp dụng ngay cho vụ mùa của bà con. Trục thời gian sinh trưởng của cây sẽ là yếu tố quyết định việc chúng ta lựa chọn chia nhỏ loại phân nào, không phải lúc nào cũng bón giống nhau đâu ạ. Ở giai đoạn đầu, giai đoạn kiến thiết, phục hồi và kéo cơi đợt non, bà con hãy tập trung chia nhỏ các dòng phân ưu tiên có hàm lượng đạm và lân cao, đạm để đâm chồi phát lá, lân để vươn rễ bung tơ. Nhưng khi bước sang giai đoạn cây làm nụ, chuẩn bị ra hoa thì phải lập tức hãm phanh, ngắt đạm đi. Lúc này chuyển sang chia nhỏ phân ưu tiên lân và kali cao để thúc đẩy mầm hoa phân hóa, làm cứng cáp vách tế bào chống rụng. Và cuối cùng, khi cây đã đậu trái, bước vào giai đoạn nuôi trái lớn, tối ưu nhất là bà con chia nhỏ các dòng có kali cực cao kết hợp với một lượng đạm vừa đủ. Kali sẽ giúp trái lớn nhanh, vỏ bóng mã, chắc ruột, nọng ký và đạt được độ ngọt tối đa khi thu hoạch. Thế nhưng, có một điều cực kỳ quan trọng tôi phải lưu ý. Việc chỉ tập trung chia nhỏ NPK vô cơ thôi là chưa đủ. Bà con phải luôn khắc cốt ghi tâm công thức vàng của nền nông nghiệp canh tác bền vững. Đó là toàn bộ phương pháp chia nhỏ phân vô cơ này bắt buộc phải được đứng trên một nền tảng đất đã được bón lót thật dồi dàng bằng phân hữu cơ ủ hoai mục. Tại sao? Vì phân hữu cơ tạo ra mùn, giúp ổn định và cải tạo độ pH của đất, phục hồi cấu trúc tơi xốp và nuôi dưỡng hệ vi sinh vật có lợi mà chúng ta đã nói ở trên. Đồng thời, qua từng giai đoạn, đừng bao giờ quên bổ sung định kỳ các nguyên tố vi lượng TE thiết yếu như đồng, kẽm, bo, canxi. Bà con cứ nhớ nguyên tắc này cho tôi. Hữu cơ là cái nền tảng vững chắc, NPK là sức đẩy tốc độ và vi lượng chính là những chất xúc tác hoàn hảo giúp cây trồng phát triển toàn diện. Tóm lại, chân lý lớn nhất động lại thông qua tất cả các bằng chứng về khoa học đất là thế này. Thà cho cây ăn nhiều bữa nhỏ êm dịu, nhả chậm, còn hơn là bắt cây ăn bội thực, sốc muối, cháy rễ trong một bữa tiệc tàn khốc. Phương pháp chia nhỏ phân bón và hòa nước tưới không chỉ là khoa học, mà nó chính là lời giải thực tế nhất để vớt phát lại túi tiền, mồ hôi nước mắt của người nông dân chúng ta khỏi sự lãng phí vô ích. Nhìn lại vườn nhà mình, bà con hiện nay đang bón phân theo cách nào? Vẫn đang đổ ập một lần theo thói quen cũ, hay đã bắt đầu chia nhỏ, nâng niu từng cọng rễ? Bà con hãy để lại bình luận phía dưới, cùng chia sẻ kinh nghiệm canh tác thực tế của mình để mọi người cùng học hỏi nhé. Và nếu thấy bài phân tích này hữu ích, đừng quên ấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những kiến thức chuyên sâu tiếp theo. Chúc bà con có những vụ mùa bội thu, canh tác hiệu quả, chi phí thấp. Xin chào và hẹn gặp lại bà con.